Tựa game này được tài trợ bởi Broadway Toy Limited. Và hôm nay chúng ta cùng đến với hướng dẫn chơi của tựa game Infiltrator. Đây là một tựa game mà theo như mình đọc qua là chúng ta sẽ tìm một tên phản bội. Và rulebook này nói về mission không. Chúng ta sẽ tìm hiểu về mission này nhé. Còn những mission khác thì có thể là một video khác mình sẽ nói đến. Đây là một trò chơi và trong đó thì mỗi người chơi sẽ đóng vai là một đặc vụ cùng nhau tìm ra kẻ phản bội trước khi hắn phá hủy tổ chức. 20 nhiệm vụ trong trò chơi này sẽ liên kết với nhau tạo thành một câu chuyện. Và mỗi câu chuyện thì có một điều kiện chiến thắng khác nhau. Và chúng ta cùng đến với setup thôi. Chúng ta sẽ setup cho khoảng 3 người chơi nhé. Đầu tiên mỗi người chơi sẽ được một mảnh gỗ như thế này. Tiếp theo thì chúng ta sẽ trộn cái chồng thẻ lên và lấy từ số 2 đến số 13. Đồng thời là chỉ lấy những thẻ có màu đỏ, đen và vàng. Lưu ý nha, đây là mình đang demo cho 3 người chơi. Vậy nên là nếu như chúng ta có nhiều hơn ý, có thể là setup sẽ khác đấy. Và setup nhiều như thế nào thì phụ thuộc vào cái kịch bản chơi theo cái mission của các bạn. Sau đây chúng ta sẽ trộn đều lên và chia cho mỗi người 5 thẻ. Giới hạn tối đa của số thẻ trên tay của từng người chơi đấy là 7. Chồng bài thừa chúng ta sẽ để ở bàn chơi nhé. Và chúng ta sẽ úp ra 2 thẻ để bên cạnh. Đây là những cái thẻ mà chúng ta phải tìm xem cái định danh của nó là gì. Và ở trong trò này ấy, thì cái phần insert, đây, cái phần này cũng là cái mà tham gia trò chơi. Chúng ta sẽ để ra, thẻ sẽ để đây như thế này. Và chúng ta sẽ để cái khẩu súng này lên. Ngoài ra thì sẽ setup thêm 5 viên đạn, trông cứ như kiểu có quay. Chúng ta sẽ có thêm những cái bảng màu đen này nữa cho mọi người nhé. Và chắc là chúng ta sẽ có cái bút này nữa. Vậy là xong phần setup. Trò chơi này sẽ diễn ra theo chỉ quy đồng hồ và mỗi người chơi sẽ có lượt và thực hiện một hành động cho đến khi mà điều kiện chiến thắng của trò chơi được chạm đến. Chúng ta có một trong 5 hành động: bắt một nghi phạm, đưa ra một manh mối, trao đổi thông tin, chờ thời cơ và loại bỏ kẻ phản bội. Hành động nab a suspect hay là bắt giữ một nghi phạm. Bạn có thể rút một thẻ suspect từ vùng trung tâm và bí mật nhìn vào nó. Sau đó thì để ở trên cái mảnh gỗ này và chỉ mình bạn nhìn thấy thôi nhá, người khác không được nhìn. Và đồng thời sau khi làm cái đấy xong thì chúng ta sẽ bỏ đi một cái thẻ ở khu vực headquarter này mà không nhìn vào nó. Những người chơi khác thì sẽ phải là loại trừ và suy luận ra cái thẻ nghi phạm đấy là gì. Hành động give a clue, đưa ra những cái manh mối. Bạn sẽ chơi một thẻ ở trên tay xuống ở thế ngửa và để cạnh cái thẻ suspect để người chơi khác có thể định danh hay là định vị được cái nghi phạm này. Và cái thẻ manh mối này các bạn có thể chơi ở chiều ngang hay là chiều dọc đều được. Ở chiều thẳng đứng thì cái thẻ manh mối này ý muốn nói là đây là thông tin có liên quan đến cái nhân vật nghi phạm này và nó gọi là chính xác. Còn nếu nó ở chiều ngang thì ý muốn nói là cái thẻ này nó không liên quan gì đến cái nhân vật nghi phạm, tức là các bạn có thể loại trừ ấy, hiểu không? Chẳng hạn như mình đánh ra màu đỏ này thì có thể là nghi phạm này không phải màu đỏ, và một thẻ được coi là trùng hay là gọi là chính xác ấy, match với lại nghi phạm khi mà nó có cùng suit hay là cùng chất với lại cái thẻ nghi phạm, hoặc là nó có cùng số với thẻ nghi phạm. Số của thẻ này là bội hoặc ước số của số trên thẻ nghi phạm. Đây là một cái hình ví dụ cho cái việc là match thì các bạn có thể thấy là có 6 số 6 này. Đấy. Những cái số mà có cùng cái biểu tượng là cái chìa khóa này, hoặc là những cái số mà nó chia cho 6 hoặc là nhân lên thì bằng 6 ấy. Đấy. Rất là dễ đúng không nào? Điều một cái đấy là khi mà bạn đánh ra như này thì trong game đấy không nói đến việc là bạn được nói là nó thuộc về cái gì. Đấy. Vậy nên là chúng ta có thể là sẽ phải suy luận thay vì là mình đi hỏi. Hành động information exchange, trao đổi thông tin. Bạn đánh một thẻ từ trên tay xuống bên cạnh cái người chơi mà có cái nhân vật tình nghi này này, và cái người chơi đấy hay là cái đặc vụ đấy sẽ phải xoay cái thẻ đấy sao cho đúng với lại cái chiều mà họ muốn. Ví dụ như bạn đánh ra thẻ này và họ cảm thấy là nó đúng thì họ sẽ để là chiều dọc, còn nếu mà họ cảm thấy không đúng thì họ sẽ xoay sang chiều ngang. Và sau đó thì bạn sẽ rút một thẻ từ khu vực headquarter, khu vực trung tâm. Buy your time,
hay chờ thời cơ. Là hành động mà bạn sẽ bỏ đi thẻ đầu tiên của chồng thẻ rút này ở headquarter, trung tâm, ở thế úp, và sau đó rút 3 thẻ mới lên tay. Và bạn có thể rút ít hơn 3 thẻ nếu bạn muốn nhé. Nhắc lại cái lưu ý đấy là người chơi hay là đặc vụ chỉ được giữ tối đa là 7 thẻ trên tay thôi. Eliminate a traitor, bạn sẽ loại bỏ kẻ phản bội. Nếu bạn nghĩ là bạn đoán được thẻ tình nghi là thẻ gì thì bạn có thể bỏ đi một biểu tượng hay là token bullet, là token đạn, bỏ đi. Sau đấy lấy khẩu súng này lên, chỉ vào đối tượng tình nghi mà bạn muốn đoán và nói cả hai thông tin, số và chất. Cái người đặc vụ kia sẽ nói đấy là đúng hay sai. Lưu ý, trừ khi khẩu súng này được cầm lên, còn không thì tất cả những lời nói ra đều tính là đoán mò. Tức là bạn vô thưởng vô phạt á, đấy, người ta sẽ không được quyền trả lời bạn. Sau đó thì chúng ta sẽ để lại khẩu súng ở khu vực trung tâm như mình vừa làm. Nếu bạn đoán đúng thì chúng ta sẽ trộn cái thẻ tình nghi này vào cái chồng thẻ này và loại bỏ toàn bộ những thẻ manh mối ở thế ngựa đi. Và sau khi mà bạn đoán đúng ấy, thì coi như đấy là một phần thưởng, thì bạn sẽ được lấy lại một thẻ, kể cả đấy là một thẻ ở thế úp ở trong chồng thẻ bỏ, và lấy lên tay nha. Và nếu mà bạn đoán sai ấy, bạn sẽ tốn một viên đạn thôi chứ còn không mất gì cả. Nhưng mà chúng ta chỉ có 5 lượt đoán thôi mà. Cái này được gọi là bảng manh mối, thì chúng ta sẽ dùng cái bảng này để chúng ta gạch đi những cái mà chúng ta loại bỏ á, là một dạng để chúng ta ghi nhớ. Thì đấy, nên chúng ta sẽ dùng cái bút này. Còn nếu mà các bạn không dùng thì cũng không sao cả, nó hơi khó hơn tí thôi. Ở trong cái game này thì chúng ta sẽ có một cái quy ước về giao tiếp là chúng ta sẽ không được nói, gợi ý cho người khác về những cái nghi phạm của mình nhé. Nói về nghi phạm người khác thì được, nhưng mà không được nói cho người khác biết về cái nghi phạm mà mình đang giữ. Nếu mà mình đang giữ mà mình nói tuẹt ra ấy, thì nó game nó còn gì nữa đâu, đúng không? Và thêm một luật đấy chính là trừ khi mà cái vụ án này đã được giải, còn nếu không thì chúng ta sẽ không bao giờ được nhìn vào cái chồng thẻ rút này cũng như là cái chồng thẻ bỏ để xem có cái gì. Chúng ta chỉ được nhìn thông tin từ những cái bảng manh mối này thôi nhé. Và trò chơi này sẽ kết thúc khi mà chúng ta loại bỏ đi được toàn bộ những kẻ phản bội, tức là cái chồng nghi phạm này là trống rỗng này. Và như vậy thì bạn sẽ thắng. Còn nếu như bạn không thể làm được một trong 5 hành động, hoặc bạn có ít cái token đạn này hơn số lượng những cái nghi phạm, thì bạn sẽ thua. Cái sở chỉ huy này sẽ bị phá hủy và chạy thôi. Và đó là cái chơi đơn giản của cái tựa game Infiltrator. Các bạn thấy sao? Mình cảm thấy đây là một tựa game loại suy khá là hay ấy. Và chúng mình sẽ cố gắng xây dựng những cái ván chơi thử để cho các bạn có cái nhìn trực quan hơn về tựa game này nhé. Bye bye.